Mỹ tiếp tục tung đòn hạn chế mới với ngành sản xuất chip Trung Quốc. Đây là một trong những nỗ lực lớn của Hoa Kỳ nhằm ngăn chặn khả năng tiếp cận và sản xuất chip của Trung Quốc đối với các ứng dụng trí tuệ nhân tạo và quân sự. Mỹ công bố áp đặt lệnh trừng phạt lớn thứ 3 đối với ngành công nghiệp bán dẫn của Trung Quốc. Hạn chế xuất khẩu cho 140 công ty, trong đó có Tập đoàn Công nghệ Nora, Biotech và Sicario Technology. Hoa Kỳ đang triển khai hàng loạt biện pháp kiểm soát xuất khẩu mới đối với một số công nghệ quan trọng, bao gồm máy tính lượng tử và hàng hóa bán dẫn, sau khi Trung Quốc đạt được thành tựu nhất định trong ngành chip. Được Bộ Thương mại Hoa Kỳ công bố vào cuối tuần trước, loạt quy định sẽ xoay quanh máy tính lượng tử và các thành phần liên quan. Công cụ sản xuất chip tiên tiến, một số thành phần và phần mềm liên quan đến kim loại hay hợp kim kim loại, cũng như chip băng thông cao, đa số đều là tác nhân quan trọng trong quá trình xây dựng mô hình AI. Bộ Thương mại Hoa Kỳ đưa ra lý do về an ninh quốc gia và chính sách đối ngoại cho động thái mới, và nhấn mạnh đây là kết quả sau vô số cuộc thảo luận sâu rộng với đối tác quốc tế. Hạn chế bao gồm việc xuất khẩu trên toàn thế giới, nhưng thêm vào một số miễn trừ cho các quốc gia áp dụng biện pháp kiểm soát tương tự, chẳng hạn như Nhật Bản và Hà Lan. Cục Công nghiệp và An ninh BIS, một bộ phận của Bộ Thương mại Mỹ, đang đóng vai trò then chốt với ngành công nghiệp bán dẫn của Mỹ. Bộ trưởng Thương mại đã mô tả Cục Công nghiệp và An ninh là cơ quan, nhỏ bé nhưng quyền lực, đóng vai trò trung tâm trong nỗ lực đảm bảo an ninh quốc gia của nước Mỹ. Và vai trò của Cục Công nghiệp và An ninh có thể sẽ còn mạnh mẽ hơn nữa, nhất là khi Hoa Kỳ đang xem xét kiểm soát chặt chẽ hơn việc xuất khẩu chip bán dẫn dùng cho lĩnh vực trí tuệ nhân tạo AI của Mỹ sang Trung Quốc. Cục Công nghiệp và An ninh cũng hy vọng các quốc gia khác sẽ áp dụng biện pháp hạn chế tương tự. Nếu quý vị và các bạn thấy video này của Hồ Sơ TV có nhiều thông tin và hữu ích cũng như truyền tải nhiều thông điệp xác đáng, thì hãy bình luận, chia sẻ và bấm thích video. Ngoài ra hãy bấm đăng ký kênh Hồ Sơ TV để đón nhận những video mới nhất. Gói trừng phạt bao gồm hạn chế xuất khẩu chip bộ nhớ băng thông cao, vốn rất quan trọng cho các ứng dụng huấn luyện trí tuệ nhân tạo. Cùng các hạn chế mới đối với 24 công cụ sản xuất chip và 3 phần mềm. Đây là các chính sách cứng rắn với Trung Quốc. Các biện pháp trừng phạt sẽ ảnh hưởng đến nhiều công ty. Và bất kỳ công ty nào có mối liên hệ với Huawei thì Mỹ cũng đưa vào danh sách thực thể. Điều này có nghĩa là các nhà cung cấp Mỹ sẽ phải xin giấy phép đặc biệt mới được giao hàng. Bên cạnh đó, Mỹ cũng sẽ áp dụng lệnh kiểm soát mới đối với thiết bị sản xuất chip được sản xuất tại các quốc gia như Singapore và Malaysia. Ngoài ra, quy định mới cũng sẽ mở rộng quyền kiểm soát đối với việc xuất khẩu thiết bị sản xuất chip do các công ty của Mỹ, Nhật Bản và Hà Lan sản xuất sang các quốc gia và vùng lãnh thổ khác như Malaysia, Singapore, Israel, Đài Loan, Trung Quốc và Hàn Quốc. Theo đó, Mỹ sẽ có thẩm quyền để quản lý các mặt hàng có chứa chip của nước này, ngay cả khi được sản xuất ở nước ngoài. Mặc dù Trung Quốc đã tích cực nỗ lực tự chủ trong ngành công nghiệp bán dẫn, nhưng vẫn còn thua kém các nhà lãnh đạo như Nvidia về chip AI và ASML ở Hà Lan về công nghệ sản xuất chip. Đáng chú ý, nhà sản xuất chip lớn nhất Trung Quốc SMIC cũng sẽ phải chịu thêm các hạn chế mới. Đặc biệt, lần này Mỹ còn lần đầu tiên đưa hai công ty đầu tư vào chip là White Capital và Wintech Technology vào danh sách thực thể. Điều này có nghĩa các công ty này sẽ gặp rất nhiều khó khăn trong việc xin giấy phép xuất khẩu, với khả năng cao sẽ bị từ chối. Đây là đợt thứ 3 trong 3 năm, Mỹ trừng phạt ngành chip Trung Quốc, hạn chế xuất khẩu đến 140 công ty và vừa được công bố vào tháng cuối cùng của năm 2024. Trong bối cảnh Washington gia tăng hạn chế và lệnh trừng phạt công nghệ, Bắc Kinh đã đẩy mạnh nỗ lực tự cung tự cấp, đầu tư hàng tỷ đô la Mỹ vào công nghệ quan trọng, từ đó củng cố ngành sản xuất chip nội địa. Một phân tích gần đây về công nghệ bán dẫn của Trung Quốc do một công ty nghiên cứu bán dẫn có trụ sở tại Tokyo thực hiện, cho thấy chip xử lý do các công ty Trung Quốc sản xuất chỉ tụt hậu khoảng 3 năm so với đại gia dẫn đầu ngành. Trung Quốc là thị trường bán dẫn lớn nhất thế giới, và các công ty tại nước này vẫn là khách hàng quan trọng của nhiều nhà sản xuất chip hàng đầu, bao gồm cả một số đại gia Hoa Kỳ như Nvidia hay AMD. Chính quyền Bắc Kinh từ lâu vẫn giữ nguyên quan điểm rằng biện pháp hạn chế xuất khẩu chip của Hoa Kỳ và một số quốc gia là hành vi chống cạnh tranh, gây tổn hại đến chuỗi cung ứng chất bán dẫn toàn cầu. Quý vị và các bạn nghĩ sao? Hãy bình luận bên dưới video.
Và điều này có lợi cho Việt Nam không? Hãy chia sẻ cảm nghĩ của bạn. Nếu quý vị và các bạn thấy video này của Hồ Sơ TV có nhiều thông tin và hữu ích cũng như truyền tải nhiều thông điệp xác đáng thì hãy bình luận, chia sẻ và bấm thích video. Ngoài ra hãy bấm đăng ký kênh Hồ Sơ TV và bấm nhận tất cả các thông báo để đón nhận những video mới nhất.